Xin chào mọi người. Hôm nay mình tiếp tục làm bài review về cái chai Versace Bohème nha bạn. Versace hay Versace gì đó, đọc nào cũng được. Đây mình quen gọi là Versace này. Chai Versace này, chai Versace Bohème này, đây bên tay trái mình là chai chính hãng nha. Còn bên tay phải mình đây là chai mình cũng mới mua trên mạng, nhìn rất là đẹp luôn. Đây là chai giả nha. Thì chai Versace này được giới trẻ, các bạn trẻ rất là thích dùng nha. Cái chai này nó vừa giá cả nó vừa túi tiền á, và mùi nó cũng nhẹ nhàng nữa, nên các bạn trẻ rất là thích xài chai này. Thì có một số bạn yêu cầu mình làm cái bài review về cái thật giả về cái chai này á, thì hôm nay mình mới có cơ hội mình làm. Rồi các bạn xem qua sơ qua hai cái hộp của cái chai Versace Bohème này nha. Mình nhìn sơ bên ngoài thì mình thấy cái hộp, hai cái màu hộp thì nó hơi khác màu tí xíu. Đây nhắc lại đây, đây tay trái mình là chai chính hãng nha. Đây mấy cái đường viền nè, đó, óng ánh, nhìn rất là sắc nét. Thì cái chai giả này thì nó cũng có viền đó, nhưng mà nhìn nè, sẽ có một số lỗi của cái chai này. Nhìn đây không có phải lỗi, mà nhìn ở góc cạnh khác thì nó sẽ rõ, mà góc cạnh khác thì nó sẽ mờ. Rồi ok, thì các bạn cứ nhìn sơ qua đi, rồi mình sẽ đi vào phần review chi tiết cho các bạn nha. Đây là mặt trước, nhìn là thấy hai màu khác tí xíu, nhưng mà về cái bản chất của cái phông chữ và cái cấu tạo á thì rất giống nhau nha. Đây mặt bên hông, đây là mặt sau. Thì nhìn sơ qua là mình biết, thấy cái chai chữ của cái chai thật là thấy nó ánh hơn nè bạn, thấy nó phản chiếu ánh rất là rõ. Như khi gặp ánh sáng nè, cái chữ nó rất là phản chiếu và nó ánh lên nè. Còn cái chữ của cái chai giả thì nó cũng có ánh, nhưng mà nó không có ánh bằng nha. Đây nó sẽ phản chiếu rất là rõ. Còn cái chai giả này thì nó không có phản chiếu bằng, có mà rất là ít nha. Rồi các bạn cứ soi sơ vào cái hộp nha. Thì cái hộp, so với cái hộp thì cũng là một cái phần cơ bản để mình chỉ các bạn thôi, chứ thực sự là nhìn ở ngoài cái hộp á, ít các bạn nào có thể biết được cái hộp nào giả, hộp nào thật lắm. Thì thông qua clip này á, thì các bạn có thể khi mà mua một chai nước hoa thì có thể bạn mở clip của mình ra, các bạn tham khảo xem cái hình dáng, màu sắc của cái chai thật nó như thế nào, thì để mình biết là cái chai của mình mua á, thì nó có đúng phải là chính hãng hay không nha. Đây bạn nhìn sơ qua nha. Rồi nó khác nhau về cái màu sắc và cái độ ánh của cái màu bạc này thôi. Rồi mình vào phần review bên trong cái chai nước hoa nha. Đây chữ Versace này. Rồi đây mình sẽ review cái phần mà miếng lót bên trong luôn nha. Đây cái hộp bên ngoài mình tạm thời để qua một bên. Này, chai này mình cũng mới bóc siêu để mình review cho các bạn luôn, còn rất là mới. Quên, thấy cái phần miếng đệm đây, cái miếng đệm bên trong màu nó cũng là màu dạng như xanh đậm hơn, nó cùng tông với là cái vỏ hộp luôn. Đây các bạn nhìn đây mình sẽ để các bạn xem và so sánh thử hai cái miếng lót nha. Đây cái chai giả này á, mình nhìn sơ qua bên ngoài hộp và bên trong á, mình cũng cảm giác nó rất là tinh tế luôn á, cũng cảm giác giống đến 80% luôn các bạn. Nên các bạn cẩn thận khi mua những cái chai giả như thế này. Có nhiều người nói đây là mà hàng loại 1, hàng phay, nhưng mà theo mình á
thì giả vẫn là giả nha. Hàng loại 1, hàng phay thì có nhiều chỗ họ bán, họ nói họ cứ báo giá chai chính hãng, xong rồi họ nói là bán livestream hay là câu like gì đó với giá rẻ nha. Nhưng mình vẫn mình vẫn biết là hàng thật và hàng giả thôi, chứ mình không có biết những cái hàng nào mà lò 1 là 2 hay phay 1 phay 2 nha. Đây rồi các bạn xem sơ qua hai cái miếng lót nè. Đây, để mở ra xem cho nó dễ. Thì miếng lót của chai chính hãng này á, các bạn để ý thấy không, nhìn rất là nó mỏng nha, nó mỏng nhưng mà miếng lót rất là chắc chắn nha. Đây nó cùng và nó cùng tông với lại cái màu của cái hộp bên ngoài nha. Đây. Còn cái miếng lót của cái chai giả này á thì nó không nè. Đây nó dày hơn nè, cái miếng xốp nó dày hơn nè. Nhưng mà nó dày hơn nhưng mà nó không có chắc chắn bằng cái miếng xốp, cái miếng lót của chai thật, của chai chính hãng nha. Đó này, tuy là cái miếng lót này cũng rất là đẹp đó, miếng đệm bên trong cũng rất là đẹp, của chai giả này cũng rất là đẹp đó, nhưng mà nó không có bằng được chai chính hãng được nha. Rồi bỏ qua cái phần miếng đệm nha, mình có review tới phần bên trong, review nhanh các bạn. Đây các bạn nhìn kỹ hai cái chai thật và giả đi. Đây vẫn là cái chai thật bên trái tay của mình, đây cũng vẫn là chai giả nha. Đó, nhìn sơ qua thì mình thấy được cái màu nước nó khác nhau tí xíu. Đó. Đây cái màu nước thì nó khác nhau rồi, mình đi tiếp những cái phần khác nha. Đây mình xem về cái logo. Đây là cái logo Vị Thần Tình Yêu. Đây mình soi kỹ, mình soi cận, các bạn cứ nhìn cận đi, nhìn rõ chi tiết của chai chính hãng nha. Đó, rồi mình sẽ soi qua chi tiết của chai giả. Đây cái chai giả này á, nó cũng là một cái hình người đây, nhưng mà các bạn thấy chi tiết nó cũng rất là rõ, nhưng mà cái chi tiết nó không có rõ bằng cái chai chính hãng. Đây chai chính hãng các bạn thấy không, chi tiết nó rất là nhiều và mỗi chi tiết á, thì rất là rõ nha. Đó này, thì đây hai cái để xa quá thì sợ các bạn không có nhìn rõ được. Đây đó, các bạn cứ nhìn thử hai cái logo của hai cái chai thật và giả nha. Đó, tuy nó rất là giống nhưng mà các bạn nhìn kỹ thì sẽ thấy nó rất là khác nha. Rồi ok, còn cái miếng logo của cái chai thật này nè, nó được in đây, nó in sát, in bằng với cái chai này luôn nha. Đây nó in bằng với cái chai nước hoa nha. Đây mình cảm giác nó in bằng luôn. Còn cái chai giả thì mình thấy nó bị cộm lên một miếng nào đó, nó không có ép sát được, nó không được tinh tế như chai thật nha. Nè, nó cộm lên một miếng luôn nè, các bạn có thể cậy lên. Đó, còn cái chai thật á thì nó làm rất là tinh tế, nó làm rất ép, rất là sát bên dưới cái chai luôn nha. Rồi nó một điểm khác nữa về cái logo này. Rồi mình đi tới cái nắp chai nha. Đây nắp chai đây mình để so sánh cái nắp chai thật với nắp chai giả. Đây là hai cái miếng nhôm nó bọc bên ngoài. Mình thấy miếng nhôm của cái chai thật á thì nó vẫn sáng và bóng hơn cái miếng nhôm của chai giả nha. Đây cái đường nét đây các bạn nhìn thấy rõ nè, cái đường nét hoa văn nè, hoa văn chi tiết của cái chai thật á thì nó nằm sát, nó được in xuống nha, được giống như nó được là hoa văn nó nằm chìm bên dưới á. Mình sờ không có cộm nè, nó lên chìm, đây là in chìm bên dưới nè, in chìm xuống cái miếng nhôm luôn.
Còn cái chai giả này á, thì nó thấy mình in mà dạng in nổi lên đó, hơi khác biệt tí xíu đó. Cái này cái chai cái miếng nhôm bọc bên ngoài của cái chai thật á thì là nó sáng và bóng, nhìn thấy rõ mặt mình luôn. Còn cái chai giả thì cái nhôm nó không có được sáng và bóng, không thể mà thấy rõ được cái mặt mình đó. Còn đây là cái chai thật, nhìn rất là rõ được, đây có thể soi gương được luôn nha. Còn cái chai giả này thì nó rất là mờ, rất là đục, không thể nào mà bóng và sáng như chai chính hãng được đó. Thấy không? Khác biệt rõ ràng đây. Rồi mình xem bên trong. Đây, bên trong cái miếng nhôm này nó làm rất là tinh tế và sắc nét, luôn bằng phẳng láng bóng. Đó, nhìn thấy cái chai miếng nhôm bọc bên ngoài của chai chính hãng nè. Còn cái miếng nhôm bọc bên ngoài của cái chai giả đây, cái chai này làm rất là tinh tế các bạn, nhưng mà nó vẫn là xấu, không thể nào mà đẹp như chai thật được nha. Đây so sánh hai miếng nhôm bọc bên ngoài của cái nắp chai nước hoa nha. Rồi ok, rồi mình đi tiếp cái chỗ vòi xịt này nha. Đây thương hiệu chữ Versailles. Đây cái chữ Versailles bên đây nó làm không có đẹp như chai chính hãng được, chắc chắn một điều như vậy. Nên các bạn cứ soi chi tiết những cái mà gì mà liên quan đến cái thương hiệu của họ thì chắc chắn họ sẽ làm rất là kỹ và rất là đẹp nha. Về cái chai chính hãng á, đây bạn để ý đây, mình sẽ soi sát cái chữ đây rồi. Đây cái chữ họ khắc lên chai đây. Đúng không? Các bạn thấy cái chai chính hãng là cái chữ nó rất là đẹp và rất là đều. Đây còn cái chữ này mình để ý là thấy toàn bộ những cái chữ mà cái chữ kể cả hoa văn này và cái chữ này họ đều là dạng như làm nổi là chữ nổi, còn cái này làm là chữ chìm hết nha các bạn. Chữ hoa văn chìm đây, Versailles đây, chữ này không có đẹp như là chai chính hãng được. Rồi bỏ qua đây đi, rồi và nhìn cũng là thấy rõ được cái phần chữ đó rồi. Và tiếp đến mình soi tới cái ống nước hoa bên trong nha. Đây là chai chính hãng. Các bạn để thấy cái ống bên trong không? Nó rất là trong luôn, màu sắc nó rất là trong luôn và rất là đẹp nè. Cái ống bên trong nè, chai nước hoa này nó về cái này, các bạn nhìn thấy cái ống bên trong đây, ống này nó màu trong thanh mảnh và nó trong suốt, nhưng mà các bạn vẫn có thể thấy được nha. Đây còn cái này là nó trong mà nó trong ống, nó trong mà trong dạng đục nha, nó không thể là cái ống ở trong giống bên đây được. Đây có rất nhiều chai nước hoa trước mình cũng đã review về cái phần ống này. Cái phần ống này hầu như những cái chai nước hoa giả đều nó dạng là trắng đục kiểu này hết nha các bạn. Có thể là chất liệu để làm một cái ống như thế này có thể nó mất rất là nhiều chi phí, và cái nguyên liệu để làm ra cái ống này có thể là nó đắt hay gì đó mình không biết, nhưng mà hầu như những cái chai nước hoa mình review á, cái ống bên trong á, nó đều kiểu một cái này là đục, trắng và đục. Này tuy là nó là cái ống nước hoa hết á, các bạn để ý kỹ thì sẽ thấy được cái ống bên trong này rất là trong nha. Còn bên đây màu cũng là trắng nhưng mà đục nha. Rồi về cái độ cái chất thủy tinh của cái chai chính hãng này á, thì nó là cái chai chính hãng này nhìn nó mỏng nhưng mà nó độ thủy tinh nó bóng mượt nha. Các bạn soi nè, đây để mình soi từ từ chậm cho các bạn thấy nè. Đây độ thủy tinh rất là trong nha, chất thủy tinh rất là trong, và nó cũng độ dày nó vừa phải, không có giống như cái chai miễn xanh được. Còn cái chai này mình cầm rất là nặng, và
mình gõ nè, và chất thủy tinh nó rất là dày, giống như chai miệng sành của mình bình thường nhé, như chai bia, chai gì đó, cái chất thủy tinh rất là dày. Đây mình sẽ gõ hai cái chai này, bạn sẽ nghe cái âm thanh nó sẽ khác nhau. Những cái chai nước hoa độ thủy tinh dày nè, đó, nhìn chai thủy tinh nó không có đẹp như chai chính hãng được. Rồi về đằng sau của chai này, chai Versailles thì không có code nha mọi người, code nó chỉ là code nó in ở dưới cái chai như thế này thôi nha. Chai Versailles thì nó chỉ là một cái tem dán bên dưới cái chai thôi, chứ nó không có khắc lên như những chai Blue đồ, Chanel đồ hay Dior. Đây, chứ đất này thì nó cũng không có gì khác biệt hết. Rồi mình test đến cái độ đóng mở của cái chai này. Thường những cái chai nước hoa chính hãng á, hầu như hết luôn sẽ đóng một cái nấc, sẽ có một cái nấc. Khi mình đóng ở một cái nấc nào đó, sẽ nghe một cái cạch, một cái nấc nào đó. Rồi những cái chai chai này cũng có nấc nha các bạn. Nói chung là mình nhìn sơ qua cái chai giả này á thì nhìn rất là đẹp, nhìn sơ qua rất là đẹp nha. So với những cái chai nước hoa trước mà mình hay review á, thì cái chai này tương đối nhìn nó đẹp đó, cũng hơi giống mình, nó giống vẫn 85% luôn đó bạn. Này thì phần review về cái chai Versailles Bohème này của mình tới đây là kết thúc nha. Các bạn cứ khi mua thì nhớ mới mở clip mình ra tham khảo để so sánh cái chai của các bạn mua nó có giống cái chai chính hãng này không nha các bạn. Rồi nếu bạn thấy hay, clip mình hay á, thì bạn nên like và share cho mọi người cùng tham khảo nha. Nhớ subscribe kênh của mình để theo dõi những cái clip review nước hoa thật giả của mình. Rồi, cảm ơn các bạn.